Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Ngọt Kim. Người song trùng của James, Silent Hill 2. Silent Hill 2 là một tác phẩm kinh điển không thể chối cãi của thể loại kinh dị. Ngoài những hình ảnh quái dị ghê rợn cùng cốt truyện ám ảnh ra, thì việc khiến cho tựa game này tồn tại lâu trong lòng game thủ như vậy chính là từ những bí mật mà người chơi tiếp tục khám phá được. Hầu hết, những người hâm mộ biết về Dark Ending khét tiếng, dường như tiết lộ chủ mưu đằng sau tất cả các vụ khủng bố. Nhưng mà, Silent Hill 2 còn có một nỗi sợ hãi tiềm ẩn khác trong trò chơi. Một điều mà phải thật tinh tế mới ngẫm ra, và dĩ nhiên ghê rợn hơn nhiều. Xuyên suốt Silent Hill 2, James tìm thấy xác chết rải rác khắp thị trấn. Một số đã bị đánh đập đến tận xương tủy và hầu như không thể nhận ra. Một số khác thì cố tình quay lưng lại với James. Điều này khiến cho anh không thể nào xác định được khuôn mặt của người chết. Một cuộc kiểm tra chặt chẽ về mô hình nhân vật cho những xác chết này đã hé lộ một sự thật kinh hoàng. Đó là các xác chết đều có mô hình nhân vật giống nhau. Mà không phải giống nhau nữa, mà chúng đều là một. Bởi vì các cơ thể trong trò chơi chính là xác chết của James. Tuy nó không được xác nhận chính thức trong Silent Hill 2, nhưng tiết lộ này khiến cho ý nghĩa tâm linh của câu chuyện trở nên ám ảnh hơn rất nhiều. Thùng rượu Amontillado Fallout 4. Series Fallout chứa đầy những Easter eggs đáng sợ để vinh danh văn học cổ điển. Fallout 3 và 4 thì nổi tiếng là lấy cảm hứng từ H.P. Lovecraft, từ game chứa những chi tiết kinh điển như ngôi nhà của Dunwich và vị trí của Dunwich Borders. Ngoài ra thì Fallout 4 cũng chứa một Easter egg kỳ lạ khác để vinh danh nhà văn Gothic Edgar Allan Poe. Sau khi đột kích vào kho vũ khí và giải giáp tất cả các loại cạm bẫy trong khu định cư được gọi là lâu đài, bạn sẽ gặp phải một cảnh đáng lo ngại ẩn trong pháo đài này. Một vị tướng Minuteman đã nằm chết trên sàn nhà với hai chai rượu rỗng bên cạnh thi thể. Trên chiếc bàn gần ông ta là một thùng rượu Amontillado. Quan sát khắp căn phòng từ xác chết của tướng quân, bạn sẽ thấy một bộ xương bị xích sau cái lỗ lớn trên tường. Táp lô bệnh hoạn này gợi nhớ đến số phận bi thảm của nhân vật trong truyện ngắn Thùng rượu Amontillado của Poe. Trong câu chuyện, một người đàn ông bị lừa uống rượu đến say mềm và người bạn của anh ta đã nhốt anh ta vào sau một bức tường gạch và bỏ mặc cho tới chết. Có vẻ như phiên bản của câu chuyện này ở trong game đã kết thúc một cách bi thảm cho cả hai bên liên quan. Con ma trong khách sạn Hitman Contract. Trong những năm qua, đặc vụ 47 đã gửi rất nhiều mục tiêu của mình về chầu ông bà xóm. Mặc dù series Hitman không được biết đến với các yếu tố siêu nhiên, nhưng không có gì đáng ngạc nhiên khi 47 lại có một vài con ma đi theo anh ta, tại vì họ thường không xuất hiện, họ là ma mà. Trong nhiệm vụ truyền thống buôn bán, đặc vụ 47 đang săn lùng mục tiêu của mình trong khách sạn. Bạn có thể bắt gặp những hồn ma ở mọi ngõ ngách tại nơi này. Nhưng đáng chú ý nhất là phân cảnh xuất hiện trong gương ở phòng tắm. Con ma này đứng đằng sau đặc vụ 47. Tuy nhiên, nó sẽ biến mất nếu đặc vụ 47 nhìn chằm chằm vào nó quá lâu. Nhưng đó không phải là phần kỳ lạ nhất ở đây. Phần kỳ lạ nhất mà cũng khó hiểu nhất chính là nếu bạn bắt gặp hồn ma trong hành lang của khách sạn, bạn thực sự có thể hạ gục nó bằng cách siết cổ bằng dây cáp. Điều đó có nghĩa là 47 là một kẻ xấu xa đến nỗi anh ta có thể giết chết những con ma, khiến chúng chết thêm lần nữa. Căn phòng ma ám Call of Duty Finest Hour. Sự kinh dị mà chiến tranh mang đến đã đủ lắm rồi, nhưng Call of Duty Finest Hour còn đưa mọi thứ đi xa hơn. Trò chơi này có một phân cảnh đầy ám ảnh ở một trong những bản đồ của game. Ở màn Underground Passage, bạn có thể tìm thấy căn phòng này bằng cách ném hai quả lựu đạn vào một cánh cửa dường như bị khóa. Khi vào trong, bạn sẽ thấy căn phòng dường như không có trần, những ngọn nến thì lơ lửng trong không trung, trông như một phiên bản ma quỷ của trường học Hogwarts trong Harry Potter vậy. Một chiếc ô tô đồ chơi nhỏ bay quanh khu vực, có lẽ thuộc về một em bé ma đang chờ đợi trong một cái nôi ở trung tâm văn phòng. Đứa trẻ này sẽ bay lượn lờ vào không trung nếu được tiếp cận, mặc dù có vẻ như nó không biết về sự hiện diện của người chơi. Trong căn phòng có một ít vũ khí và cả một con chuột lớn bất thường ở trong chuồng, nhưng hoàn toàn không có lời giải thích nào cho sự tồn tại của căn phòng này cả. Nói chung, đây là một điểm kỳ lạ, quái dị trong một trò chơi được xây dựng trên thực tế. Một đội thể thao xấu số, Red Dead Redemption 2. Red Dead Redemption 2 là một series game chứa đầy những Easter eggs, những bí mật đen tối và những bí ẩn chưa được giải quyết. Mặc dù
Không thiếu những khám phá rùng rợn đang chờ đợi trong Red Dead Redemption 2, nhưng theo Mọt thì cái rùng rợn nhất liên quan đến một nhóm vận động viên mất tích. Trong khi lang thang trong trò chơi, bạn có thể sẽ gặp phải một đống xác chết trong bộ đồ đồng phục thể thao. Một số người có vẻ như đã chết trong đau đớn khủng khiếp. Và quái lạ hơn tất cả, các xác chết này đều bị trùm đầu kín mít, chỉ trừ đôi mắt. Nếu dựa vào thông tin từ một trong những bài báo của Red Dead Redemption 2, thì đây là một đội điền kinh của Blackwater, được cho là đã mất tích trên đường đến một giải chạy điền kinh nhóm. Không rõ ai hoặc cái gì để giết chết nhóm vận động viên này một cách tàn nhẫn như vậy. Nhưng chắc chắn một điều là không ai sẽ đổ lỗi cho bạn, vì bạn đã bỏ chạy càng xa càng tốt sau khi nhìn thấy cảnh tượng khủng khiếp như vậy. Trừ phi bạn đã đọc phải bài báo đưa tin và biết về thảm kịch này trước rồi. Đây là một tình huống khó hiểu đối với người chơi. Sự sống lại của Rangoon, Batman Arkham Asylum. Rangoon là một trong những kẻ phản diện kiên trì, hay phải nói là dai dẳng nhất trong vũ trụ DC, vượt trên cả những việc như trong đầu hắn lúc nào cũng nung nấu đủ thứ kế hoạch mới cho sự thống trị thế giới hoặc hủy diệt hệ sinh thái toàn cầu, thì đó chính là hắn sống dai như đĩa. Bằng cách sử dụng một cái bể bí ẩn được gọi là Lazarus Pit, những người theo Rangoon trong liên minh sát thủ đã tìm cách hồi sinh hắn hết lần này tới lần khác. Nếu như bạn vẫn chưa biết cốt truyện của Rangoon khi chơi Batman Arkham Asylum, thì Easter egg lần này gần như chắc chắn khiến bạn hoảng sợ. Trong khi điều tra nhà xác của Asylum, Riddler đưa cho Batman một câu đố để giải quyết, sử dụng chế độ thám tử để chụp ảnh xác chết của Rangoon trong một túi cơ thể cho thấy câu trả lời. Nếu bạn quay trở lại nhà xác bất cứ lúc nào sau chuỗi nhiệm vụ này, cái xác sẽ biến mất khỏi chỗ của nó. Không phải hù dọa theo kiểu kinh điển như các game kinh dị, Rangoon sẽ không đột nhiên nhảy bổ ra và hù dọa bạn té ghế đâu. Hắn cũng sẽ chẳng nhảy bật lên và trở thành một boss tiếp theo. Chỉ đơn giản là cái xác của Rangoon biến mất thôi. Chính vì vậy mà khi chứng kiến khoảnh khắc này, chúng ta chỉ có thể mồm chữ O, mắt chữ A. Mày cũng sẽ trôi nổi như vậy thôi. Far Cry 5. Nếu bạn nghĩ các thành viên của giáo phái cuồng tín hoạt động như nhân vật phản diện của Far Cry 5 thật đáng sợ, có lẽ bạn nên tránh xa hệ thống cống ngầm của thành phố. Trong khi lang thang trong thế giới mở của trò chơi, bạn có thể sẽ gặp phải một tài liệu tham khảo về bộ tiểu thuyết và phim kinh dị IT. Easter egg đặc biệt này xuất hiện dưới hình dạng một quả bóng bay màu đỏ duy nhất còn lại ở lối vào ống thoát nước thải. Trong tiểu thuyết gốc của Stephen King và cả trong bộ phim truyện thể, Pennywise dành nhiều thời gian rình rập các cống rãnh quanh Derry, Maine. Thỉnh thoảng, gã hề ma quái còn dụ con mồi đến hầm mộ bên dưới thành phố, và một trong những cách hay thấy báo hiệu gã hề xuất hiện là hình ảnh chiếc bóng bay màu đỏ xuất hiện lơ lửng giữa không trung. Nếu không biết thì còn tò mò, chứ giờ mà biết rồi á thì đảm bảo các bạn sẽ lạnh lùng quay mặt bỏ đi khi thấy chiếc bóng bay cô đơn này mà thôi. Phù thủy đang đến với bạn đây. Payday the Heist. Payday the Heist là một trong những game hành động bắn súng góc nhìn thứ nhất cực hấp dẫn. Trong game, người chơi sẽ lãnh đạo một nhóm tội phạm chuyên nghiệp, thực hiện các phi vụ cướp ngân hàng, bắt con tin, tham gia những màn đấu súng gay cấn với cảnh sát. Nói chung là một tựa game khá thực tế, không phải thể loại ma ám. Thế nhưng nó lại có một Easter egg đầy rùng rợn. Trong nhiệm vụ No Mercies, người chơi sẽ phải đánh cắp một mẫu virus từ bệnh viện Mercies. Fan hâm mộ của tựa game bắn súng Left 4 Dead nổi tiếng chắc chắn sẽ nhận ra đây là một trong những vị trí trong trò chơi đó. Và điều mà các người chơi ngán nhất chính là sự xuất hiện của một trong những nhân vật đáng lo ngại nhất của Left 4 Dead trong bệnh viện, phù thủy. Cầu trời nó đừng ở đây, nhưng tất nhiên là mọi chuyện không như ý mình rồi. Khi bị cúp điện trong lúc thực hiện phi vụ cướp, lúc này khả năng phù thủy đáng sợ sẽ xuất hiện ngay trước mặt bạn. Nhưng điều kiện ở đây là bạn phải nhìn vào đúng cửa sổ, đúng thời điểm thì may mắn mới diện kiến được Ata và đối mặt với những nỗi sợ khủng khiếp của màn hù dọa jumpscare kinh điển. Đột nhiên xuất hiện, lao vào cửa sổ và thét lên một tiếng kinh hoàng trước khi biến mất, mang theo cả vài giây nhịp tim của bạn. Còn nếu không đủ may mắn thì bạn sẽ chẳng thể nào gặp được cô ta đâu và trải qua một vụ cướp nhàm chán, chả có gì đáng nhớ cả. PT Transmission Metal Gear Solid 5. Một trong những cú nổ lớn nhất trong lịch sử video game gần đây có lẽ là việc hủy bỏ Silent Hill của Hideo Kojima vài năm trước. Mọi người đều có những trải nghiệm cực kỳ kinh hoàng thông qua bản demo có tên PT. Trong đó, một nhân vật được thủ vai bởi Norman Reedus đang cố gắng trốn tránh một thứ gì đó thuộc thế giới khác. Mặc dù
Silent Hill PT không bao giờ được phát hành chính thức, nhưng Kojima đã lén lút đặt một vài Easter eggs liên quan đến nó trong một trò chơi khác. Trong nhiệm vụ 20 của Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain, người chơi có thể bắt gặp một chiếc radio đang phát một bản tin đáng lo ngại. Các phát thanh viên mô tả một cảnh kinh hoàng liên quan đến một người đàn ông đã giết cả gia đình mình. Các game thủ có đôi tai sắc bén sẽ nhận ra đây là chương trình phát sóng tương tự được nghe trong PT. Đây có lẽ chỉ là một phân đoạn nhỏ được chêm vào để tăng thêm phần hấp dẫn thôi. Nhưng nếu suy nghĩ sâu xa hơn, chúng ta sẽ thấy rợn cả người đấy. Biết đâu Snake nên cẩn thận xem xét xung quanh để kiểm tra liệu có ai đó đột ngột xuất hiện kế bên mình không. Một cái gì đó ở trong nước. Assassin's Creed 2. Khi Nietzsche nói rằng nếu bạn nhìn chằm chằm vào vực thẳm cũng sẽ nhìn chằm chằm vào bạn, có lẽ ông ta đã không đề cập đến quả trứng phục sinh này trong Assassin's Creed 2. Nếu bạn đi đến lăng mộ sát thủ cuối cùng, được gọi là bí mật của Visita Z1, bạn có thể kích hoạt một loạt đòn bẩy và hướng đến một phần của ngôi mộ với các bụt gần nước. Nếu bạn nhìn xuống dòng nước vào lúc này, game sẽ cho bạn thấy một đoạn cắt cảnh ngắn có con bạch tuộc khổng lồ đang bơi ngang qua. Kích hoạt đòn bẩy gần vị trí đó thêm một lần nữa, lại nhìn xuống dòng nước một lúc và đón chờ điều bất ngờ xảy ra. Nguyên cái xúc tu bạch tuộc xổ ra vào mặt bạn, vừa sợ mà còn vừa buồn cười nữa phải không nào? Âm thanh ma quái phát ra từ máy Original Xbox. Lần này thì sự ma quái không phải từ tựa game nào mà từ menu chính của Xbox phiên bản Original. Nó ẩn chứa một số bí mật âm thanh hết sức đáng sợ. Khi bạn treo không menu chính của máy một lúc để làm gì đó, một lúc sau nó sẽ phát ra những âm thanh của tiếng tụng kinh quỷ, tiếng thì thầm rùng rợn, âm nhạc khủng khiếp hoặc những loại tiếng ồn quái dị khác. Nếu tất cả những chuyện này xảy ra vào ban đêm, một sẽ không ngạc nhiên nếu nó khiến bạn gặp ác mộng và bật dậy la hét, mồ hôi đầm đìa. Cảm ơn nha, Xbox. Hiện tượng ma ám tại núi Gorder, Grand Theft Auto 5. Chắc hẳn giới game thủ chẳng còn xa lạ gì với series game Grand Theft Auto nữa nhỉ? Tựa game này quá nổi tiếng với việc cài cắm quá trời Easter eggs rùng rợn và những truyền thuyết đô thị kỳ quái vào trong game. Và không có ví dụ nào dễ thấy cũng như nổi hơn hiện tượng hồn ma của Jolene Granley Evans trong Grand Theft Auto 5. Trên rìa núi Gorder, bạn có thể tìm thấy một tảng đá có chữ Jock được vẽ nguệch ngoạc trên đó, có vẻ như nó đã được viết bằng máu. Nếu bạn quay trở lại đó vào khung giờ từ 11 giờ đêm đến 0 giờ sáng, bạn sẽ thấy hình bóng một người phụ nữ nổi trên tảng đá. Tuy cô ta không có bất kỳ hành động nào, cũng như trong game, người chơi không có bất cứ tương tác trực tiếp với cô ta, nhưng người chơi sẽ được nghe thấy những tiếng la hét và nói ngược trong một khu cắm trại bỏ hoang gần đó. Một bài báo trong trò chơi cung cấp thông tin cho chúng ta rằng hồn ma đó chính là Jolene. Cô ta đã bị giết bởi chính người chồng của mình, một người đàn ông tên là Jock Granley. Không rõ lý do vì sao hắn làm thế, nhưng gã đã giết Jolene bằng cách đẩy cô ngã xuống từ trên vách đá. Mặc dù cô ấy chỉ xuất hiện 1 giờ mỗi ngày, nhưng điều này mang một ý nghĩa hết sức ám ảnh. Đây là nơi bạn gặp Jolene, và cũng là nơi mà cô ta đã kết thúc cuộc đời của mình. Chương trình phát sóng người ngoài hành tinh đêm khuya Animal Crossing New Leaf. Một trong những lý do khiến cho mọi người yêu thích tựa game Animal Crossing là vì nó có tính giải trí cao, không hề gây căng thẳng chút nào. Ai lại không thích cái viễn cảnh mỗi ngày làm việc với một nhóm các sinh vật đáng yêu như thế chứ hả? Đó là lý do tại sao mà sự hiện diện của Easter egg này lại khiến cho người chơi lo lắng đến vậy. Nếu bạn đang xem truyền hình trong trò chơi vào lúc 3 giờ 33 phút sáng thì đột nhiên các hoạt ảnh thông thường bị gián đoạn. Sau một lúc thì màn hình sẽ nhấp nháy. Bạn sẽ được chào đón bằng một cảnh tượng hết sức kỳ lạ. Một người ngoài hành tinh mắt đỏ xuất hiện trên màn hình và phát ra những âm thanh khó hiểu bị ngắt quãng trước khi biến mất. Lý do tại sao điều này xảy ra và cả thời gian mà nó xuất hiện nữa, nó mang ý nghĩa gì? Tại sao có vẻ như người ngoài hành tinh đó nhìn có vẻ như sắp nhảy ra khỏi màn hình hoặc làm bạn bốc cháy với các con mắt đỏ lòm như vậy? Đây quả là một Easter egg đáng sợ trong một trò chơi toàn những thứ dễ thương. Tốt hơn là nên chạy nhanh lên đi, Runner 2. Slenderman, tức ông kẹ, đã trở thành chủ đề gây tranh cãi lớn trong những năm qua kể từ khi hắn được người dùng nhắc đến và bàn tán, thậm chí mong muốn nhìn thấy trên các diễn đàn Something Awful. Kể từ đó,
nhân vật đã được chuyển thể thành phim và trò chơi điện tử với mức độ thành công khác nhau. Nhưng có một điều mà mọi người đều đồng ý, đó chính là chỉ nhìn vào nhân vật Slenderman này thôi là đủ để lạnh xương sống rồi. Đó là lý do tại sao thật bất ngờ khi thấy Slenderman xuất hiện trong một trò chơi trong sáng và đơn giản như Runner 2. Các cấp độ trong trò chơi này tăng lên, kèm theo cả tốc độ di chuyển cực nhanh nữa. Vì vậy, không lạ khi mà bạn bỏ lỡ hình ảnh anh chàng Slendy đi chơi trong những cấp độ khác nhau của các cảnh nền khác nhau, được gọi là Buzzwhacky. Nhìn qua thì có vẻ như hắn không có ý định làm hại người chơi, cũng là nhân vật chính đấy. Nhưng bạn có thể thấy Slenderman kéo căng cái xúc tu và có đủ trò gây rắc rối cho bạn. Chạy thật nhanh, chính xác là những phản ứng đúng với Easter egg đáng sợ này. Con ma trong thang máy Pokemon XY. Trong khi hầu hết các trò chơi Pokemon có hình ảnh tươi sáng và nội dung vui vẻ, giải trí dành cho lứa tuổi 13+ trở xuống, thì thỉnh thoảng bạn sẽ bắt gặp một vài điều khiến cho bạn cảm thấy hơi băn khoăn một chút. Ví dụ như bóng ma thang máy của thành phố Lumiose. Khi bạn bước ra khỏi thang máy trên tầng 2 của một tòa nhà trong thành phố thì đó là lúc bóng ma này xuất hiện. Màn hình liên tục nhấp nháy trong giây lát và cô ta sẽ bước ra từ phía sau bạn, trông thật đáng sợ với bộ váy sẫm màu và mái tóc tím liệm. Con ma sẽ phát ra những âm thanh khá khủng khiếp và nói với bạn rằng Not the one, nghĩa là bạn không phải là người mà nó đang tìm. Sau khi nói xong, cô ta sẽ biến mất. Một nghĩ đây cũng là một chuyện tốt đấy, chứ thử nghĩ mà xem, nếu nó không biến mất mà còn làm gì nữa thì sợ chết mất. Và cũng thật rùng mình khi ngẫm lại câu nói của bóng ma đó. Chuyện gì sẽ xảy ra khi mình đúng là người con ma muốn tìm? Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Mọt Game. Các bạn đừng quên like để ủng hộ bọn mình và bấm theo dõi để nhận được những thông báo khi bọn mình upload những video tiếp theo nhé. Một lượt theo dõi của các bạn sẽ giúp bọn mình có thêm kinh phí làm tiếp các video để đem đến những thông tin bổ ích dành cho game thủ đó. Ngoài ra, nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có những yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mọt Game và tham gia group gia đình nhà Mọt Game của bọn mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.